Sẽ là trận đấu làm khách của Pacific Tiger. Very efficient offensively. They're the number one offense in conference, 82 points a game basically. The Tigers meanwhile the number 2. Đây là line-up của Gonzaga vẫn vậy thôi. Thảo My, Eliza, Ejim và Brynna Maxwell. Hello Mi yêu ơi. Under coach Lisa Fortier, who's in her 10th season as head coach. The Tigers are coached by Mr. Bradley Davis, who is in his 9th Còn đây season là as line-up head của coach. các cầu thủ bên phía Pacific. Đó là Kaylynne, Ania James, Celia và một vài những tên khác. Như vậy là tip-off bóng dành cho Gonzaga và chúng ta đã bắt đầu vào trận đấu của Gonzaga và Pacific. Mọi người lại điểm danh với cú pháp quen thuộc để khởi đầu trận đấu nào. Điểm danh số 25 mọi người ơi. Eliza Hollingsworth, the graduate forward, 6'3" from Melbourne, Australia, grabs the offensive rebound. Now she'll fire a chưa có điểm số đầu tiên được ghi. Good. The Tigers start Katie Deaton, Liz Smith, Liz Elliott, Nia James, who has the basketball, and then CC Holmberg. Như vậy là có tình huống ghi điểm đầu tiên dành cho Pacific. Involved right away. Elliott, the leading scorer for the Tigers this year, 13.8 points a game. 2-0. She had a quiet game Thursday night due to foul trouble against the win against the Pilots. Bóng vào tay của Maxwell. Maxwell ném 3 ngay. Chưa có 3 điểm được ghi. Rebound dành cho các thủ Gonzaga, đó là Ejim. Kích ra ngoài, có khoảng trống. Open 3. Ném 3 điểm rất ngọt từ cú ra tay của Thảo My. Cú ra tay đầu tiên của trận đấu này và đó là 3 điểm được ghi dành cho Thảo My với kiến tạo của Vi. Tận dụng thành công được khoảng trống sau off rebound từ Ejim và Eliza. Cam này không phải hơi mờ mà nó hơi bị xa. Cam này nó hơi xa, kiểu khán đài nó bị cao ấy. Như vậy là có một tiếng thủ tốt của Gonzaga. Bóng quay trở lại với đội bóng áo trắng. Thảo My, Eliza. Đây là Maxwell. Tiếng vòng ngữ khá căng đến từ các cầu thủ đội bóng áo đỏ và họ đã đoạt được trái bóng này. 2 điểm được ghi dành cho Pacific. The steal and then the basket, and just like that, Tigers up 4-3. And CC Holmberg had a great game last game. She is, one who just really gets this team moving, gets this team forward. She was talking last game about her confidence level nhận bóng and how đến the từ Thảo My. confidence this last game is going to phối hợp cùng với position Ejim, them for this game. kiến tạo hay và 2 điểm được lên dành cho Ejim. Lần gặp nhau gần nhất giữa hai đội thì Gonzaga đã hủy diệt hoàn toàn Pacific với một trận đấu mà họ tạo ra cách biệt lên tới 65 điểm. Chiến thắng 104-39. Chiến thắng mà nói là cực kỳ hủy diệt luôn. Tỷ số bây giờ nó là 5-4. Đột phá vào phía trong, một mình một rổ rồi. Lấy áp tay trái nhưng chưa có điểm tính. Một tình huống tay nó chưa được ngoan cho lắm. Và có thêm 2 điểm nữa được ghi dành cho Pacific. CC, to your point, Celeste, 25 points in the victory Thursday night, a career high for the BR in Sweden. 6 năm. Holmberg in her graduate year at Pacific. Đây là Maxwell. She's scoring 12 points a game on the year. Có khoảng trống dành cho Thảo My, quyết định chậm lại. Suýt người sang vị trí của Eliza. Ejim thực hiện một cú ném mid-range rất đơn giản với 2 điểm tính dành cho Ejim. 76. Hình như trận trước là đội bạn lĩnh 19 quả 3 điểm vào rổ thì phải. Trong trận đấu mà Pacific đã để cho Gonzaga đi tới 104 điểm. Một cú floater ghi 2 điểm nữa được ghi dành cho Pacific. 87. Thảo My tiếp tục đột phá từ Thảo My rất nhanh. Một pha lấy 2 điểm hay của Thảo My trong một tình huống sử dụng tốc độ cực kỳ tốt. Kayleigh Truong finds her way to the basket. The interior defense for the Tigers giving 98. seems wide open to the rack here, early going for Gonzaga. Pha đột phá vào bên trong của cầu thủ mang áo số 1 layup rất hay và đó là 2 điểm tính cộng với một tình huống ném phạt. And one với pha đi bóng của Kaylynne Truong. Lỗi của Ejim.
look at Dean's face when she is on the floor. She has so much passion in her eyes. She yells out. She's so excited. She just loves getting in there. Như vậy là hai bên cùng với Kayleigh Truong sẽ là những người được tung vào sân. Thời gian của hiệp đấu thứ nhất còn 6 phút 10 giây. A great competitor. She hails from Wausau, Wisconsin. Played a couple of years at North Dakota State before transferring to Pacific. 11-9. 78% this year at the charity stripe. She completes Thảo the Vi, three-point play. chuyền nhanh dành cho Kayleigh Truong. Eliza, 5'11" redshirt sophomore chậm lại từ Eliza. Is checked in, as has Maud Hybens, 6'3" junior from the Netherlands. Phải thổi lỗi phòng ngự của các cầu thủ Pacific Tiger. Liz Smith. Màu bảng tỷ số Gonzaga sợ rằng tự dưng lại đỏ chót lên ấy, nhìn hơi chóe. Lauren Glazier will come in for Holmberg. Glazier, a 6'4" sophomore, she hails from North Bend, Washington. Washington State tiếp tục là Thảo My, được chuyền cho Eliza. Eliza đột phá vào trong, đổi tay lên rồi nhưng đã bị block từ đối phương. Đó là tình huống phòng ngự hay của cầu thủ mang áo số 25 đến với đội bạn, đó là Gazier. Not only she becomes sufficiently on defense, but she's also done a great job on offense. Được chuyền cho tình huống chạy cắt của các cầu thủ bên phía Pacific, kích ra ngoài. Rose và các cầu và Eliza. Tình huống gõ bảng ghi điểm tốt nữa đến từ Pacific. Hôm nay những pha tấn công của đội bóng chủ nhà đang tương đối là đa dạng. Pha ghi điểm vừa rồi là của Lauren Gazier. Vừa rồi có một tình huống lỗi tấn công của Gonzaga. Gonzaga, the Bulldogs turning it over. Chắc là hiệp 1 Gonzaga lại giữ khách tí thôi. Giống như cái cách mà trận đấu trước họ cũng đã vượt qua đối phương của mình. Có thêm 2 điểm nữa được ghi. Điểm số của Nia Lowry 15-9 còn cách 6 điểm. That's allowing only 61 points a game Thảo on Vi. the year. Tiếp tục là Vi có khoảng trống pull up ném 3 ngay, chỉ có 3 điểm tính. Rebound tốt từ hai bên. Một tình huống rất lộn xộn. Nỗ lực tranh bóng và trọng tài sẽ xác định đó là bóng luân phiên. Và đó là bóng lên. And we're inside of 5 minutes, so that'll lead us to the media timeout. 4:39 remaining here in the opening quarter. On a rainy, wet Northern California record của Pacific đã. Rồi, quay lại với 4 phút 35 giây của hiệp đấu thứ nhất nào. Tỷ số đang là 15-9, cách 6 điểm dành cho Pacific Tiger. Nhưng chú hổ đang gầm rú một tí thời gian đầu trận. Không biết là gầm được đến bao lâu. Lee Smith được chuyền vào trong khá hay. Điều xử lý vừa rồi là của Swayzer. Bóng đã trở lại với Gonzaga nhưng đường chuyền vừa rồi là hơi bất cẩn. Nỗ lực tranh cướp từ Ejim. Bóng luân phiên và sẽ là bóng lên dành cho Gonzaga. Đúng vậy, 6 điểm chỉ là 2 quả 3 thôi. Trong bóng rổ thì 16 điểm, 20 điểm hay 24 điểm còn chưa là gì. 6 điểm chắc chỉ được cái móng tay. Với một đội G nào đó áo màu xanh thì chúng ta còn biết là dẫn 6 điểm coi như là đang hòa. Quả ném 3 của hai bên chưa thành công. Lấy bóng dành cho Pacific. Quan trọng là Gonzaga đang chưa tìm được tay ném của mình. Run for their money today. Celeste Gonzaga in conference games has Lee a Smith 30-point win margin this year. Truly incredible. Bóng trong tay của cầu thủ áo số 3 đó là Ania James, đường chuyền vào trong. Có thêm 2 điểm nữa được ghi dành cho các cầu thủ Pacific. Cũng ra gì đấy. 17-9 còn cách 8 điểm rồi. The Tigers get another one underneath the basket. It's 17-9. The Tigers have only missed one field goal. They're 8 for 9 in the early going. Gonzaga 4 of 10. Gì quan em ra anh Lưu rồi. Các mới đổi tên này. Có 2 điểm được ghi dành cho hai bên. Nice dish by Ejim and basket by Hybens there, the junior from the Netherlands. She's scoring about 7 points a game this year for the Zags. Holmberg pull up 14-footer is going to be short. Không có điểm được ghi. Elliott
Trọng tài xác định là bóng lên dành cho Gonzaga. Gonzaga basketball, 2:48 remaining in the opening quarter. 17-11. Gonzaga's got Ejim out there with Kaylynne Truong, Maud Hybens, Callie Stokes, and Brynna Maxwell. Vì vẫn đang gọi bài chạy dành cho các đồng đội của mình đưa bóng vào vị trí của Ejim. Bạn phòng ngự cũng khá sát. Vẫn sẽ còn bóng biên dành cho Gonzaga. Thời gian của hiệp đấu thứ nhất còn 2 phút 35 giây. Inbound là của Thảo Vi. Ejim ở phía trong. Xoay sở quá hay. Một vòng trái đất nhưng bóng nó cũng một vòng trái đất đi ra ngoài. Giành cướp tốt từ Callie Stokes. Và trọng tài xác định lại là bóng lên. Còn đến giành được bóng rồi mà. Sao lại là bóng luân phiến? Bóng quay trở lại với Pacific. Every single game she's played, she scored in double digits, shooting 64% from the field and 82% from the free throw line. So maybe we didn't see it going in there, Don, but we're going to see it going in a lot tonight, I would assume. Yeah. Kinesiology major is Ejim. Wants to be a doctor. Có khoảng trống với một quả ném 3 điểm. Thành công. Tung ra tay tốt từ Pacific. 20-11, khoảng cách là 9 điểm dành cho đội bóng chủ nhà. Nia Lowry for Pacific, who wears number 15. 5'11 freshman guard from Vừa rồi là một Sacramento. tình huống có lỗi của Pacific. Cách 9 điểm đấy, càng đấy. Is really starting to come on. She played a tremendous defensive game Thursday night, did Lowry, for the Tigers in the 6-point win over Portland, 80-74. Hảo My. Handing the Pilots their third conference. Tiếp tục là My đưa bóng vào trong của Ejim, lấy 2 điểm của Ejim. And one. Trọng tài thổi lỗi của đối phương và sẽ là cơ hội với một cú 3-point play. Ejim goes on to make the shot, she'll get the free throw as well. Ejim at 82%. She's a very good free throw. Hôm nay Gonzaga nháp hơi sâu ở hiệp 1. Khả năng là nháp hết hiệp 1 luôn, hiệp 2 bắt đầu mới đánh. Khả năng cao là như vậy. Kayleigh Truong has some tape on her earlobe that they made her take phạt off. Thành công từ Ejim. 14-19. Converts the 3-point play the old cách 5 điểm. Thời gian hiệp 1 còn 1 phút 45 giây. Lee Smith luân bóng nhưng các cầu thủ Gonzaga đang ép căng trở lại. Đột phá vào trong, một tình huống ném mid range. Vẫn có 2 điểm được ghi trên Pacific. Đỏ bóng phết nha. 21-14. Callie Stokes. Hai bên. Đưa bóng vào trong được chuyền hơi khó nhưng Ejim vẫn nhặt được một tình huống bóng trở lại và đó là 2 điểm được ghi với pha lấy áp tay trái. 16-21. Đội bạn ném 3 điểm tính. Ảo thế nhỉ. Đội bạn đang có một tay ném rất đều. Vừa rồi là cú ném của Kaylynne Truong. 24-16. Ezolito. Thảo My một quả ném 3 điểm tính từ góc không độ. 3-point from corner dành cho Thảo My. Bóng trắng ra ngoài, có rebound nhưng sau đó là lỗi của Gonzaga. 24-19. 2 phạt dành cho Pacific. Maxwell cùng với Thảo Vi được đưa trở lại sân. One of the things that she could do is maybe get her elbows a little bit out, back up the other players so that they know, hey, those sharp elbows are coming right on. Yeah, well, Rosie definitely the most physical player on this Tiger squad this year. 5-sport athlete from Australia. Một pha thành công. Canberra, Australia area. Điểm số được ghi dành cho Rosie Schweizer. 2 pha chính xác. Cách là 7. Thảo Vi. Thảo My nhận bóng. Eliza.
Lượt bóng tốt từ Gonzaga, có khoảng trống, đường truyền, Maxwell cut and shoot three, bóng trắng rổ ra ngoài nhưng có offensive rebound, vẫn đang là Eliza, tình huống kích ra ngoài, vẫn đang là Vi, đưa lại, cut and shoot, vẫn chưa có 3 điểm, nhưng có tip in từ hai bên, 2 điểm được ghi dành cho Gonzaga, 21-26. Khoảng cách bây giờ là 5 điểm. 13 giây cuối. Có lẽ là đội bạn sẽ đánh nốt thời gian shot clock. Cũng lâu rồi mới có một đội dẫn trước Gonzaga sau khi hiệp 1 khép lại. Cước bóng tốt, 2 giây, 1 giây. Thì không kịp làm gì khi mà đội bạn cũng đã phòng ngự từ phần sân nhà luôn. Khép lại khép lại hiệp 1, tỷ số đang là 21-26. Khoảng cách là 5 điểm dành cho chủ nhà Pacific Tiger. Không phải lần đầu tiên nhưng mà nó cũng lâu rồi. Lâu rồi có một đội dẫn trước là có luôn. Là em ấn vào cái All Star Saturday Night ấy, là chúng ta sẽ xem full sự kiện luôn. Xem full sự kiện của ngày 2 All Star Game nha. Rồi, chúng ta quay lại với hiệp đấu thứ hai giữa Pacific và Gonzaga. Thảo My, Vi nhận bóng, có hỗ trợ vẫn đang là Thảo Vi. Thiếu xử lý khôn ngoan của Vi để lấy về bóng biên. Out of bounds by Pacific. It'll be sideline out of bounds for Gonzaga. 16 seconds on the shot clock. Thảo My. One of the things that Coach Forty has talked about, Celeste, is Eliza, quả ném 3 ngay. Cú ném hơi vội và đó là cú ném airborne của Eliza. So that one was late in the shot clock, but defensively cứ this tưởng một trận đấu, đúng không? Nó là một sự kiện luôn đấy. Vì cái trận ném 3 của Curry và Sabrina cũng nằm trong sự kiện đấy luôn. Mình thì mình chưa nắm rõ timeline là nó sẽ diễn ra vào lúc nào. Tài lại thổi lỗi của Gonzaga rồi. Gonzaga really puts on that masterclass of ball movement on offense. They really take their time, they're patient, they swing the ball around the horn, they make sure that the player's open, they will make cuts, come back if the shot's not there. They have the discipline to come back and really. Còn đây Eliza hơi vội. Một pha thành công. That's how you shoot 49% as a team. Exactly doing that. Here's Vanno James at the line. The number one free throw shooter. Chính xác và khoảng cách lại là con số 7 dành cho cao thủ Pacific. Entered play today at 97%. Ui, bắt trap cả sân luôn à. Maxwell. Thảo My. Maxwell có khoảng trống catch and shoot 3, 3 điểm sọt rổ từ cú ra tay của Maxwell. 24-28. Như cũng là quả 3 đầu tiên thành công của Maxwell ngày hôm nay. Cách còn 4. As well as the Tigers are shooting, they're only up by 4 at the moment. Không có điểm được ghi. Và sẽ là bóng lên dành cho Gonzaga. Rồi, chúng ta đã nhìn thấy cái bảng điểm của Gonzaga, nhìn màu sắc nó dịu mắt hơn rồi. Đó là màu trắng xanh. Chứ vừa nãy quả xanh đỏ nhìn nó loè loẹt quá. Bây giờ mới đánh thật này. Hai bên. Thảo Vi catch and shoot 3. Ném hơi lệch của Thảo Vi. Rebound dành cho Pacific Tiger. Cầm bóng đột phá lên. Tài lại thổi lỗi rồi. Tài đang bắt lỗi khá nhiều của Gonzaga. It's going to be baseline out of bounds for the Tigers. Second team foul on Gonzaga. Sẽ là bóng biên. 25 seconds on the shot clock, and Vanno James for the Tigers triggers it in. Deaton trying to make a one-on-one move against Maxwell. Got to the rack. Rebound từ hai bên. Pretty good D anyway, forced her to miss the shot. Thảo My phá vào trong, kiếm về 2 phạt của Thảo My. Gets the arm instead. It'll be 2 free throws for. Tình huống phạm lỗi là của Lee Smith. The Gonzaga Bulldogs. Smith picks up her first personal quay trở lại sân. Glazier comes out. Liz Elliott back in for the Tigers. Yvonne Ejim checks in for Gonzaga. Kayleigh Truong at the free throw line. She's 80%. Một phạt chưa thành công của mình. Pacific Athletics will be honoring 3 individuals: the 3 men's basketball teams that advanced to the NCAA tournament from 2004 to 2006, and the men's swim team that placed at the national championship
Phạt 2 chính xác. Ném 2 được 1, khoảng cách còn 3 điểm thôi. 25-28. Lee Smith. Trọng tài lại bắt lỗi tấn công của các cầu thủ Pacific. Bóng trở lại với Gonzaga. John Noche will receive the Amos Alonzo Stagg Award of Honor at the event. Ticket information is at www.pacifictigers.com under the Hall of Fame tab. Well, Lee Truong got 1 out of 2 free throws, and then the Tigers have Liz Elliott committing her second personal foul down low. Vẫn là Ejim. Comes out of the ball game. Tài xác định đó là một tình huống mắc lỗi chạy nước của Ejim. Did she travel first? I think she traveled first was the call. Còn này hơi bị di trụ rồi. Got 9 early points. Hai trận đấu halftime Gonzaga ấy. Vào đi bác. Vào mạnh đi. Đáng là phải trừ 5.5. Lee Smith. The Bulldogs. Schweitzer to the other high post area on the left side at the elbow. Trọng tài lại bắt lỗi rồi. Quá nhiều tình huống thổi lỗi của trọng tài đối với Gonzaga ngày hôm nay. She'll have to come out. Lỗi đồng đội thứ 3. Esther Little, the 6'2 junior guard from Ipswich, England, will check in. Bóng biên dành cho Pacific. 13 minutes playing time a game this year. Little, not really a scorer. She's inside of 1 point a game. But grabs a couple of rebounds in her limited time. Có khoảng trống đội bạn ném 3 ngay. Không có 3 điểm được ghi. Rebound từ Ejim. Bóng trở lại với Gonzaga. Thảo My. Tiếp tục là Thảo My. Đột phá vào trong. Chưa có khoảng trống dứt điểm. Thảo My. Angelito. Đường chuyền ra ngoài. Bây giờ thì có khoảng trống rồi. Tài xác định là có lỗi phòng ngự. Looking foul. Tài thổi lỗi của Kayleigh Truong. 7:25 to go yet here in the second quarter. Both teams with 3 team fouls. Both teams playing Pacific cũng đã mắc lỗi đồng đội thứ 3. We're seeing great defense being played on both ends and hơi to. offense. This is a great cho nhỏ đi. Both the teams are also explosive around the rim, and that's something that we definitely. Phá vào trong, đường chuyền ra dành cho Ejim. Ejim lấy 2 điểm tốt. 27-28. Khoảng cách còn 1 one point game. 7 phút 10 giây. Đường chuyền đáy cho Lee Smith. Chuyền ra ngoài, đột phá vào trong với vị trí của Ejim. Trọng tài xác định đó là một tình huống lỗi tấn công. Lỗi tấn công của Elisa Holberg. Well there. The foul starting to mount up all of a sudden. 4 team fouls and number 2 on Holberg. Đỡ giật chưa? With 7 minutes to go, and you got Holberg and Elliott, such a big part of the Tigers' offense, on the bench. I wonder if you'll even see them anymore in the second quarter. Tiếp tục là Thảo My. Bóng được chuyền ra cho Ejim. Thảo My đột phá vào trong. Trọng tài xác định là lỗi tấn công. Thời gian Ben của đội bạn nhiệt thế. Một tình huống moving screen từ Ejim. And that's the second personal foul on Lee Truong. Well, if you can get away with that. Cả hai đến lúc này đều đã mắc 4 lỗi đồng đội rồi. Tức là cứ một lỗi nữa thì đối phương sẽ được bước lên vạch phạt. Thời gian của hiệp đấu thứ 2 còn 6 phút 35 giây. Darren James. Còn ném 3 ngay. Có 3 điểm tính với cú ra tay tốt của Pacific. Khoảng cách là 4 điểm. Đó là cú ném của Lee Smith. 31-37. Anh nhầm 31-27. Thảo My. Thảo My có một cú ném trung bình. Chưa có điểm số được ghi. Sẽ là bóng lên dành cho Pacific. When Truong misses the 3, and then loose ball ends up in the Tigers bench. Nia James will get her first breather of the afternoon. Katie Deaton right back in there for the Tigers. Hiệp 2 còn 6 phút. Lee Smith. Đường chuyền dành cho số 25 đó là Grazier. Cú deep three. Ném thiếu lực mất rồi nhưng vẫn có offensive rebound.
at the free throw line. Tigers reset. Lowry chuyển ra. fires a dangerous cross-court pass, but it's Glazier, một tình huống ném bóng không thành công. Thủ tốt từ Gonzaga. Thảo Vi nhặt lại bóng. Có một tình huống phạm lỗi. À không. Tài xác định là bóng lên dành cho Pacific. Anh có bình luận bên này hiền đấy. Thì tôi vẫn hiền, mình vẫn hiền mà. Anh có không hiền bao giờ đâu. Chỉ gặp cái đội G màu xanh mới không hiền thôi. Và tận dụng không gian tốt đến từ cầu thủ áo số 4. Swayzer ghi 2 điểm nữa. Khoảng cách trở lại là 6 dành cho Pacific. Cũng không đùa được đâu. Hôm nay có vẻ những chú hổ đang đánh tương đối nghiêm túc. Gonzaga mắc turnover. Không hiểu là mất bóng kiểu gì. Đội bạn đang khá là hăng. Lee Smith. Một phá vị trí của Ejim. Chuyển ra góc không độ. Một quả ném 3 điểm nữa. Ném Ebon. Và vô tình trở thành một đường kiến tạo dành cho Swayzer. 35-27. Còn cách lại là 8 rồi. Đỏ bóng thực sự. Ejim. Ejim đột phá. Có lỗi. Hai quả ném phạt. Schweitzer, but a blocking foul is going to be called as Rosie was in that semicircle. Easy call there for the lead official, Ashley Ellis. Lỗi cản người của Swayzer. Definitely wasn't set there. Như vậy là có một tiếng gọi timeout. Well, that leads us to the media timeout. 4:50 remains, second quarter from Stockton. The Pacific Tigers leading the Gonzaga Bulldogs. Cho đội bạn dãy dụa một tí vậy. Chứ trận đấu trước và quay lại hiệp 2 với 2 quả phạt dành cho Ejim. Cũng khá lâu rồi mới có một đội bóng dẫn Gonzaga lâu thế này. Yvonne Ejim for the Gonzaga Bulldogs will have a couple of free throws here. Một pha thành công của Ejim. As you plan your next visit to the Vanno Center for Pacific Basketball, start your experience by stopping by one of the preferred pregame partners near campus. Michael's Pizza, located just 1 mile down Phạt hai Avenue, không chính xác rồi. Nhưng đó là loose ball foul. Nỗ lực tranh cướp hay đến từ Kayleigh để đem về một tình huống ném phạt nữa. Tiếp tục là cơ hội ném phạt dành cho Kayleigh khi mà đội bạn cũng đã mắc đủ lỗi đồng đội rồi. À đâu? Ném phạt chứ. Ném phạt cho Kayleigh. Rồi mọi người, điểm danh lại số 25 nào. Mình nghĩ là hiệp 2 này khép lại thì Gonzaga vẫn dẫn trước. Callie Stokes at the line, 74% this year at the free throw line for gào rú kinh đấy. The Zags. Một pha thành công của Callie Stokes. So the failure to secure a missed free throw with a defensive rebound by the Tigers could cost them a couple of points here. Gonzaga within 6. Phạt 2 chính xác luôn. Đổi từ 2 phạt sang thành 3 phạt. 35-29, 30. Cách còn 5. Off the bench for Gonzaga this year. Kendall Deaton. Liz Smith on the right wing. Liz Smith đột phá vào trong. Thì rất khó để thổi lỗi. Trọng tài vẫn bắt lỗi ạ. Có đấy lỗi gì vậy? Một tình huống chủ động thích chát từ Thảo Vi. Và đội bạn là người tự lao vào nhưng trọng tài vẫn bắt lỗi phòng ngự. Ảo thật đấy. In that semicircle, that's an automatic blocking foul. Yeah, one of the things. Và bắt lỗi hơi ảo nha. She's gonna fake it and try to go up there with the two defenders. Look for một that pha open thành công. man, the other Tiger that's open, pass it out to them. Smith, a good free throw shooter in her career. She's 86% this year. Hai pha chính xác của Lee Smith. Both clubs are excellent free throw shooters. Now the Tigers are going to throw a little zone trap here. Maxwell. 3-quarter court. Gonzaga obviously has worked against that. Thảo Vi. Calmly breaks the timeline. Tigers back up by 7 after Smith drains the 2 free throws. Chuyển ra cho Maxwell, catch and shoot 3. 3 quả ném phạt dành cho Maxwell. This is it short, but Katie Deaton too aggressive on the Bây box. giờ là 3 phạt dành cho Maxwell. The Cardinals in there.
Celeste never want to foul a three-point shooter. And Deaton has picked up the personal foul. She'll take a seat here. Yeah, Maxwell is an 88% free throw shooter, so you know you definitely really don't want to be fouling her. Well, they're going to give her 3 looks at it. She set a record last year for Gonzaga all time, over 93% at the charity stripe. Pha thành công. Pretty much automatic, as is Vanno James for the Tigers, who's at 97% this year to this point. Maxwell hails from Gig Harbor, Washington. She's the lone Washingtonian in the starting lineup. What do you know? Và phạt cuối cùng lại không chính xác của Maxwell. Khoảng cách vẫn đang là 5 điểm. 32-37. 4 phút còn lại của hiệp 2. Khoảng cách 5 điểm. With Holmberg in foul trouble with 2 fouls on the bench, and Elliott as well with 2 fouls. Ilan James. Cú ném không chính xác là một đường chuyền vào phía trong. Không có điểm được ghi. Phòng ngự tốt từ Eliza. Thảo Vi, đường chuyền dành cho Maxwell. Kayleigh Truong đưa lại cho Vi. Screen từ Eliza. Tiếp tục là Thảo Vi, đường chuyền ra cho Kayleigh Truong. Còn 10 giây. Eliza cắt en số 3. Có 3 điểm tính dành cho cú ném của Eliza. Kiến tạo của Thảo Vi. 35-37. Lại là còn có 2 điểm thôi. 3 phút cuối của hiệp đấu thứ 2. 2-point game. Eliza. Và mất bóng của cao thủ Pacific. Cơ hội phản công cho Gonzaga. Kayleigh Truong chậm lại. Maxwell cắt en số 3. Chưa có 3 điểm được ghi. Gonzaga vẫn chưa thể vượt lên. 2 phút 45 giây. Lee Smith. Ejim. Cú ném mid-range của Ejim có 2 điểm được ghi. Cú ném khá tốt, khoảng cách 4 điểm. 39-35. 2 phút 23 giây. Eliza. Maxwell. 2 bờn một cú mid-range, chưa có điểm được ghi. Một cú ném hơi vội từ 2 bờn. Cơ hội kéo điểm đến với Pacific. Lee Smith đột phá. Lấy thêm 2 điểm của Lee Smith. 41-35. Thảo Vi có khoảng trống, một quả ném 3 thành công. Trống trải và Thảo Vi đã thực hiện một cú ném 3 tự tin. 38-41. Khoảng cách 3 điểm. Pha đổi tay lên rổ cũng khá khéo đến từ Lee Smith. Thấy tinh thần đội bạn đang lên và Thảo Vi đáp ngay một quả 3 để hạ nhiệt. Pacific men's basketball team will return to the Spanos Center on Wednesday, February 21st to host the Pepperdine Waves at 7 p.m., where the first 250 fans in attendance will receive a pair of Pacific Tiger socks. Can't make it to the game? Catch the action streaming on ESPN Plus or on radio at Fox Sports AM 1280. The WCC has partnered with ESPN Plus to make ESPN Plus the new home for West Coast Conference live games and highlights. Don't miss a minute of the action. Visit ESPN.com to subscribe today and follow the Pacific Tigers all season long. Hiệp 1, hiệp 2 còn 1 phút 55 giây. Khoảng cách đang là 3 điểm thôi. Ejim đang là người cầm bóng lên dành cho Pacific Tiger. Lee Smith. Thì ông chạy cắt. Một cú thả rổ không có điểm được ghi. Bóng dành cho Gonzaga. Ezolito. Thảo Vi. Ejim. Eliza đang chiếm một vị trí trong khu vực hình thang. Một quả ném 3 điểm nữa. Back to back 3 by Thảo Vi. Ok chưa? Tie game. 41 đều. Một tình huống chạy cắt và nhận bóng ném rổ của Thảo Vi. Đội bạn ném trung bình ghi 2 điểm.
43-41. Thảo Vi chuyển lại cho Eliza, phía trong là Ejim. Ejim lấy áp tay trái cũng là 2 điểm, banh shot. 43 đều. 55 giây cuối. 43 đều. Hai đội ghi điểm nhiều phết đấy. Này Ejim ném 3, bóng trao liệng nhưng lại là 3 điểm dành cho này Ejim. Đội bạn này đỏ thực sự. Đỏ đấy. Tiếp tục là Vi. 34 giây. Kayleigh Truong. Tiếp tục là Vi. Đừng truyền cho Eliza và 2 điểm đơn giản được ghi dưới bảng rổ dành cho Eliza. 45-46. Có lẽ là đội bạn sẽ dẫn trước khi mà hiệp đấu thứ 2 này khép lại. 9 giây. Ném 3. Không có 3 điểm được ghi. 3 giây có kịp ghi điểm không? Thảo Vi. Kayleigh Truong từ half court. Không đủ lực rồi. Và đó cũng là tình huống cuối cùng của hiệp đấu thứ 2. Chúng ta sẽ bước vào giờ nghỉ với khoảng cách đang là 1 điểm dành cho Pacific Tiger. Đương nhiên là nó chẳng là bao nhiêu chẳng là bao nhiêu cả. 1 điểm cách biệt. Coi như là xé nháp. Hiệp 3 chúng ta bắt đầu đánh. Cũng sắp có double. Rồi chúng ta quay lại với hiệp đấu thứ 3. Thời gian còn 8 phút. Khoảng cách 6 điểm và đội bạn lại mất bóng rồi. Chuếnh rồi. Đội bạn bắt đầu lú rồi. Cơ hội kéo điểm tiếp tục thuộc về Gonzaga. Thảo My. Vẫn là Thảo My đưa bóng cho Ejim. Thảo Vi. Cắt vào trong. Eliza ném 3 điểm. Thành công. Hỏng rồi. Hổ này đi rồi. 57-48. 9 điểm cách biệt dành cho Gonzaga. Gonzaga bắt đầu tìm lại tay ném. Và đó cũng là lúc mà Pacific đang bắt đầu có dấu hiệu choáng choáng. Cú ném mid range, bóng tráng ra ngoài. Nỗ lực off rebound tốt, một quả ném 3 điểm. Không thành công, rebound từ Eliza. Thảo Vi. Tiếp tục là Ejim nhưng vừa rồi là một tình huống trụ không vững. Bóng trở lại với Pacific. In for CC Holmberg. Rosie Schweitzer back in for the Tigers. Nia Lowry in for Pacific as well. Như vậy là Eliza tạm thời ra nghỉ. Hai bên được tung trở lại sân. Lee Smith trong hiệp đấu thứ 2 đánh cũng khá bốc. Một cú mid range lại trượt rồi. Rebound tốt từ Maxwell. Thảo Vi là người cầm bóng lên. Tiếp tục là Vi. Chậm lại đưa bóng cho Maxwell. Hai bên. Thảo My. Ejim ở phía trong. Chiếm vị trí tốt từ Ejim và 2 điểm tính với tình huống thả rổ. Có vẻ như là N1. N1 của Ejim. Khoảng cách là 11 điểm rồi và nó sẽ là 12 nếu thành công của quả phạt này. Điểm số thứ 18 của Ejim. Fun player to watch, Don. You know, she's up for the 2024 Becky Hammond Player of the Year Award. She was named ném phạt chính xác 60-48, 12 điểm rồi. She just, you know, is such a versatile player. She's got the whole package. And she's got 21 points this afternoon. Đội bạn đứng điểm được khoảng 3 phút rồi. Schweitzer lại mất bóng từ các cầu thủ bên phía Pacific, đường chuyền nhanh. Ejim lấy thêm 2 điểm nữa bằng tay trái. 62-48. 22 điểm đến từ Ejim. Khoảng cách là 14 rồi. Khả năng lúc nữa là nó lên 24. Nia Lowry. Schweitzer ủi vào trong, rổ đè luôn, không có điểm. Đội bạn đang không thể tìm cách ghi điểm ở trong hiệp đấu thứ 3 này. Đường chuyền nhanh, Maxwell, một tình huống bị steal. Phản công, 4-3. Khá khéo, ấy à, chuyền hay này, có 2 điểm được ghi dành cho Lee Smith.
Một kiến tạo rất hay. Bóng trở lại, nhầm, bóng biên dành cho Gonzaga. Mi vẫn 9 điểm nhé. Gonzaga này là thả hổ về chuồng chứ không phải thả hổ về rừng nữa rồi. Thảo My đột phá, kích ra ngoài, Kayleigh Truong một tình huống ném 3 điểm thành công từ góc góc độ. Kiến tạo thứ 7 của Thảo My. 65-50. Cái này là thả hổ về chuồng rồi. Có and one dành cho thiếu xử lý tốt từ Swayzer. Dãy khá mạnh. Không phải Swayzer. Đó là pha ghi điểm của số 14 Elizabeth Elliott. Liz Elliott does a really good job of body contact on her. She has this strength. She's so powerful. She knows how to be explosive with her body and get that momentum going all towards the basket. They called the foul on Maxwell. That will be her third personal, and she'll come out of the game as a result. Esther Little back in for the Zags. Ném pha thành công, 3-point play. 65-53. Thảo My. Vi đang tạm thời cho ra nghỉ. Hai bên. Eliza. Bây giờ My là người cầm bóng chính khi mà Vi đang ở ngoài sân. Ezelito. Chuyển bóng cho Eliza. Kayleigh Truong còn 5 giây, cần phải nhanh hơn. Vẫn đang là Kayleigh Truong. Hai bên thực hiện một quả ném 3 điểm thành công. Hai bên cut and shoot three. Góc chính diện và thêm 3 điểm tính cho Gonzaga. 68-53. Vẫn là 15 điểm. Quý 3 còn 4 phút rưỡi. Lee Smith. Great defense by the Tigers, and then on that last pass, there's nobody on the shooter, and they're making that three. Đội bạn có một cú ném trung bình, 2 điểm tính với cú xử lý tốt vừa rồi của cầu thủ mang áo số 1 Kaylynne Truong. Thảo My. Ezelito. Bóng lại đưa cho My và Lee Smith. Hai bên. Kayleigh Truong bump fake, đột phá của Kayleigh Truong, hãm phanh, ném mid range, chưa có điểm ghi. Nỗ lực tranh chấp của Ezelito. Lee Smith. Đối mặt với Ezelito, đột phá rất nhanh. Lấy áp tay trái chưa có điểm nhưng tiếp tục là phá kiếm về and one. Đó, một lần nữa là nỗ lực của Elizabeth Elliott. Cú tip in để đem về and one. Time out của Gonzaga. 3.5 minutes to go, third quarter from the Spano Center. The Tigers on a charge here, looking for the three-pointer to get back within 10 on ESPN+. Chúng ta quay lại vào hiệp đấu thứ 3. Thời gian còn 3 phút 30 giây. Cơ hội với một cú 3-point play dành cho Elliott. Cách đang là 11. Ném phạt. Bóng không thành công rồi. Không có 3-point play. Bóng trở lại với Gonzaga và Thảo Vi đã quay trở lại sân. Eliza. Thảo Vi đường chuyền cho Ejim, một tình huống xử lý tốt dưới rổ. 2 điểm dành cho Ejim với kiến tạo thứ 4 của Thảo Vi. 70-57. Yeah, the Tigers' phantom defense there again. Ejim finds an easy one inside. I'm not sure what happened to Elliott on that play. Here's Anaya James. Và reverse không có điểm được ghi. Bóng lên dành cho Gonzaga. Some body English won't go, and then ball deflects out of bounds off of the Tigers. Shooting numbers 23 of 43 for Pacific. That's 54.5% for the ball game now. That number's dropped after a big first half. Thảo Vi. Gonzaga 25 of 44. Inside of 57. Eliza tiếp tục tận dụng ở dưới khu vực bảng rổ, một quả ném 3 điểm nữa và thành công.
Đội bạn đỏ hiệp 1 thì mình đỏ hiệp 2. Một tình huống đỏ bóng của Thảo Vy. Quả ném 3 từ góc không độ và bóng làm 3 vòng trên rổ đập bảng, sau đó rơi xuống. Có lỗi của Ejim rồi. Mấy trận này không có kèo á? Có bác. Còn ở đâu thì tôi không biết. Usta hôm nay có bình luận không? Có. Lát nữa nha. Lát nữa anh em qua đồng hành với mình ở Usta nha. 8 giờ. Mi mắc 3 lỗi rồi. Đúng rồi. Tiếp tục là ném phạt cho Elliot. Phạt thành công. Stop by Lincoln Center before or after your next Tigers home game. Stockton's premier outdoor shopping center since 1951 and marked by the Big L. Lúc này thì Vi cũng đang có 12 điểm với 4 tình huống ném 3 điểm thành công, 4 kiến tạo, 1 steal. It's Stockton's favorite shopping, dining and entertainment destination. And one of my favorite places also, very nice. Ném trượt phạt 2, rebound từ Eliza. Cảm ơn bạn Thu Béo. Elliott now in double figures. She's got 11 points. Ejim. 2:15 to go, third quarter. Eliza một tình huống catch and shoot 3 không thành công rồi. Bóng biên dành cho Pacific. Khoảng cách đang là 15 điểm. Vì hôm trước cũng có 6 quả 3. Hôm nay có 4 quả rồi. Được cái là hiệu suất nó cũng rất cao luôn. 4 trên 6. Trên 50%. Thủ hay đến từ Thảo Vy cùng với Eliza. Bóng trở lại với Gonzaga. Ezolito. Giống chậm lại của Ezolito. Vẫn sẽ còn bóng biên khi bóng chưa Sao lại là bóng lên? Nhưng mà từ từ lag rồi. Đợi tí. Lag rồi. À đây rồi, hết lag rồi. Trận này Mi đang mắc nhiều lỗi nhé, mắc 3 lỗi rồi. Gonzaga right now with a +4 on the rebounds in this one. Gonzaga is number 1 in so many categories. 1 phút 42 giây. Rebounding margin is one of them, 8.5. They're a +8.5 rebounds a game on average this year. Tình huống ghi 2 điểm hay đến từ tình huống xoay sở vừa rồi trong khu vực bảng rổ. Cướp bóng hay. Chuyển hơi vội từ Gonzaga. Có khoảng trống, một cú ném 3 điểm ngay, không thành công. Cú ném khá vội của KD Deaton. Ejim. Khoảng cách vẫn là 13 điểm. Thảo Vy. Ejim. Maxwell. Chạy cắt hay đến từ tình huống di chuyển backdoor vừa rồi của Ejim. Và một đường truyền cũng rất khôn ngoan từ Eliza. Điểm số thứ 27 của Ejim rồi. Career 2 của Ejim là bao điểm nhỉ? Lee Smith. Còn tới cả một hiệp đấu thứ tư nữa cơ. Ejim tha hồ ghi điểm. Thảo Vy thực hiện ngay một cú hit check. Hơi tiếc là bóng lại trắng ra ngoài. Rebound từ Eliza. Thảo Vy pump fake chưa ném. Chậm lại nào. 17 giây cơ. Vy và Alan James có screen. Đường truyền lại cho Maxwell. Ezolito. Ejim reverse hơi khó. Và shot clock violation. Hình như là 31 điểm. Tha hồ mà gỡ, tha hồ mà phá luôn. 27 rồi, có 4 điểm nữa mà còn cả hiệp 4 nữa cơ mà. Đương nhiên là Gonzaga sẽ khai thác khu vực hình thang khá nhiều. Và đó sẽ là lúc mà Ejim tận dụng tối đa khả năng ghi điểm của mình. 6 giây. Lee Smith 2 giây. Một tình huống buộc phải ra tay ở ngoài vòng 3 điểm và không có tình huống ghi điểm thành công. Khép lại half time. Tỷ số là 75-60, 15 điểm cách biệt cho Gonzaga. Reverse là gì á? Reverse tức là lên
Rồi, chúng ta quay trở lại với hiệp đấu cuối cùng giữa Gonzaga và Pacific. Tỷ số đang là 75-60 với một hiệp 3 blowout hoàn toàn đối phương. Thảo My đã quay trở lại sân. Maxwell cắt sút 3. 3 quả ném phạt nữa dành cho Maxwell. Nói về khả năng câu 3 phạt thì Maxwell có lẽ là chùm rồi. Tài 173. 173 clear dễ. Bây giờ đã 135 rồi. Một pha thành công. My 9 điểm, 7 kiến tạo. Vì 12 điểm, 4 kiến tạo. Ba phạt gọn gàng của Maxwell, 78-60. Khoảng cách lại là 18 điểm rồi. Xem hiệp 1, hiệp 2 có vẻ căng lắm, nhưng mà từ Q3 thì mọi thứ nó lại đâu vào đấy rồi. Lee Smith, Holmberg, một cú ném mid range không thành công, rebound từ Eliza. Thảo My là người đang cầm bóng. Maxwell. Thảo Vi. Eliza một tình huống rộng nhảy ném 3 chưa thành công. Ui, đội bạn trao đảo rồi. Có lỗi của hai bên. Tình huống chân phải vắt sang bên trái của các cầu thủ bên phía Pacific. Thêm trận 100 điểm, bây giờ 78 đến 100 là còn thiếu 22 điểm. Hơi khó nhưng mà không biết có làm được không. Lên 100 thì hơi khó. Đột phá vào phía trong, một pha banh shot không có điểm được ghi. Tình huống vì hơi tham cứu bóng. Vẫn sẽ còn bóng biên dành cho Pacific. 20 giây tấn công. San Diego at home this afternoon taking on LMU. The Toreros with a 9-point advantage with 4 minutes to go third quarter there. 36-27 San Diego over LMU. San Diego playing good ball of late. Không có lỗi của Gonzaga. Tình huống lấy up airborne. Thảo Vi cầm bóng lên. Tốc độ của Vi. Vi chậm lại dành cho đường chuyền của Eliza. Hai bên xoay sở trong pen rất nhanh. Thời gian gần đây trong quãng thời gian mà Ejim về phục vụ cho đội tuyển quốc gia Canada thì cũng với khả năng kiểm soát khu vực bảng rổ rất tốt từ hai bên. Và đến bây giờ phong độ của hai bên cũng đang là khá cao. Và mỗi khi vào sân đều đem lại một sự hiệu quả tương đối lớn dành cho Gonzaga. Bóng biên cho Pacific. Elizabeth Elliott. Lee Smith. Gọi bài cho pha chạy ra của Vanno Ejim. Chạy cắt hay vào phía trong, pump fake và lấy 2 điểm tốt từ Elliott. 62-80. Thảo Vi. Đường truyền cho hai bên. Đã có một tình huống phạm lỗi của các cầu thủ Pacific với hai bên. Elliott has not missed a field goal attempt in this ball game for the Tigers. She's officially 5 of 5 from the floor. Kalistok và Ejim được tung trở lại sân. Số 25-2 đứng tận 17 ấy, thì vẫn còn nhiều đội mạnh lắm. Phía trên Gonzaga vẫn còn rất nhiều đội mạnh. Maxwell banh shot, 2 điểm nữa được ghi dành cho Maxwell. 82-62. Chạy cắt tốt và điểm số được ghi. Điều ghi điểm là của cầu thủ mang áo số 1 KD Deaton. Thảo My được truyền ra cho Ejim. Ejim làm một quả 3 không? À không, như vậy là một không rõ là Ejim chuyền bóng hay ném 3. Nhưng nhìn nó không giống một cú ném cho lắm. Cướp bóng nhanh từ Maxwell.
Đã có lỗi đến từ các cầu thủ Pacific. Of Maxwell, but then on a foul call by Cheryl Blue will negate that. Anaya with those quick hands. Thảo My đang có 9 điểm và 8 kiến tạo ngày hôm nay. Còn thiếu 1 điểm, 2 kiến tạo nữa thôi. Là sẽ có một cú double. More technique than anything. The officials trained when you reach across the body like that to blow the whistle. And it's not great defense, but if you can chống trải với một quả ném 3 quỹ đạo rất đẹp mắt và đó là nắp thịnh bật nét với cú giao tay của Thảo My. Điểm số thứ 12. Đó là quả ném 3 thành công thứ 3 từ đầu trận của Thảo My. Đội bạn cũng ghi thêm 2 điểm nữa. Cố gắng ăn mừng ngoài dàn ben mặc dù khoảng cách bây giờ là 19 điểm. Hai bên. Còn thiếu 2 kiến tạo nữa thôi. Kayleigh Truong, Maxwell. Hai bên đột vào trong, đường chuyền cho Ejim. Bóng trở lại với Kayleigh Truong. Vẫn còn khoảng 8 giây. Ejim ở phía trong. Tiếp tục là một pha reverse hơi khó nữa. 6 phút cuối của hiệp 4. Lee Smith. Naya Lowery. Elliot. 9 giây. Naya Ejim một cú ném khó, không có 3 điểm. Có rebound dành cho Thảo My. Tiếp tục là My. Động tác rất dẻo, đi 2 giờ bách các thứ luôn. Hai bên. Kayleigh Truong. Ejim làm 1 quả 3 nào. Không ném à. Maxwell lay up. Bóng tráng ra ngoài. Bóng trở lại với Pacific. Anaya James. Tưởng căng nhưng mà cũng không căng lắm. Tiếp tục là Anaya James. Một cú ném trung bình. Rất ngang. Rebound dành cho hai bên. Tốc độ của My. Vẫn là My. Chủ động lay up. Chưa có điểm được ghi. Bóng xuống dành cho Gonzaga. Sẽ có phương án thay đổi người. Time out. Time out của Gonzaga. Stockton this afternoon. Gonzaga up 85-66 over the Tigers. Tại 173, 173. Nãy nghe nhầm thành 153 nhưng 173 thì khó rồi. Bây giờ mới có 151. Thảo My. Đây là Vi. Destiny Burton đã được tung vào sân. Kayleigh Truong. Thảo Vi một cú deep three. Cú ném hơi yếu của Thảo Vi. Nỗ lực cứu bóng của Kayleigh Truong cực kỳ hustle. Có vẻ là cũng hơi mệt, tay hơi mỏi. Vẩy nó hơi đuối tí. Một cú xoay sở tốt với tình huống fadeaway. 68-85. Coast to coast for the easy one. Ejim is still in there, but Gonzaga gets. Ejim. Destiny Burton. Tiếp tục là Thảo Vi. Ejim. Kayleigh Truong vẫn đang là những tình huống luân chuyển bóng. Thảo My. Thảo My đang cần kiếm thêm kiến tạo. 7 giây. Tiếp tục là My. Crossover hay, một tình huống ném 3 điểm không thành công. Có rebound dành cho Swayzer. Đường chuyền ra. Swayzer và Destiny Burton. Tạng người khá giống nhau nhưng vừa rồi trọng tài thổi lỗi của Destiny Burton. 2 quả ném phạt dành cho Swayzer. Rosie had a good ball game today. Off the bench for Pacific, had a lot of minutes here this afternoon as the Tigers got in early foul trouble. 3 of 3 at the line today for Rosie. She's got 7 points. Rosie's a player that has made a difference for the Tigers all season long. She comes in off the bench as a role player.
85-70, khoảng cách lại là 15 thôi. Thảo Vi. Ejim. Ejim cũng chưa có thêm điểm số hiệp đấu thứ tư. Thảo Vi vẫn đang là Vi. Chuyển lại cho Ejim. Ejim đột phá vào trong. Một tình huống contact và đó là lỗi cản người của Swayzer. 2 quả ném phạt dành cho Ejim. And Ejim will get to the line for a couple here with 3:14 remaining. Gonzaga looking to go to 13. Hiện tại Ejim đang có 27 điểm. 6-2 on the year. 17th ranked team in the country, Celeste, and there's a lot of lỗi như thế nào ném phạt á? Lỗi truy cản đối phương ném rổ sẽ là được ném phạt. Còn những lỗi khi chưa vào tư thế ném rổ thì sẽ là bóng biên. Và thêm một chi tiết nữa, nếu như phạm đủ 5 lỗi đồng đội thì từ những lỗi sau đó đội bạn sẽ được bước lên vạch phạt bất cứ với lỗi như thế nào. Úi giời, và chạm kinh đấy. Ví dụ như hiện tại Pacific họ đang mắc 4 lỗi đồng đội. Cái 4 foul này hiện ở góc ấy. Thì bây giờ họ cứ phạm lỗi với Gonzaga thì đội bóng áo trắng sẽ được bước lên vạch phạt với bất kỳ một lỗi nào, kể cả lỗi ở phần sân đối phương. I think she was holding her head when she walked off the court. I think she really hit her head. She's tough to knock over, number one, and number two, she's tough to knock out of a game. So that must have been some collision there. Như vậy tình huống vừa rồi trọng tài bắt lỗi của các cầu thủ Pacific. Bóng trở lại với Gonzaga trong 3 phút cuối. Crowd here not liking the call. Lâu rồi giải thích cái này, đội ơn anh á, không cái gì không hiểu cứ hỏi, lúc nào chả sẵn sàng giải thích. Mọi người không hiểu cái gì cứ hỏi, thoải mái mà. Thảo Vi. Vì rất nhiều người mới xem bóng rổ nên là cũng chưa hiểu quá rõ về những cái thuật ngữ hay là những cái bắt lỗi trong bóng rổ đâu. Một tình huống open three, 3 điểm ghi dành cho tình huống ném 3 điểm thành công vừa rồi của Thảo Vi và kiến tạo thứ 9 của My rồi. My còn thiếu một kiến tạo nữa thôi. Điểm số thứ 15 đến từ Thảo Vi và là kiến tạo thứ 9 của My. 2 phút để kiếm nốt kiến tạo nữa nào. Cứ đưa bóng vào cho Ejim cho nó đơn giản. Thảo My đừng chuyển lên cho Vi. Vi ném 3 luôn là có kiến tạo này. Ejim chưa có điểm được ghi. Rebound dành cho các cầu thủ Pacific. Và lấy up ghi 2 điểm tốt từ Lee Smith. Bây giờ My cứ đột vào bên xong rồi kích ra cho Ejim thôi, nó đơn giản. Nhưng mà tình hình khả năng là có timeout là thay người đấy. Timeout để thay người, như vậy là My rời sân rồi à? À đây, My đây, đúng rồi, My đây. Colisa cho My ở lại sân để cày nốt một kiến tạo, lấy double. Cố lên nào My ơi. Thảo Vi đã rời sân. Thảo My bây giờ còn một cầu thủ rất tin tay, đó là Eliza, có thể chuyền bóng. Thì không để mất bóng của Gonzaga. May đây là Colisa nhưng không phải là thầy Steve Cơ 88 là cứ gần đến kỷ lục là thay hết ra, không cho phá. Phải Cơ 88 là rút ra sạch rồi. Cú floater tốt ghi điểm của Pacific. Khoảng cách còn con số đó là 15. Thảo My rất nhanh. Đừng chuyền cho Eliza. Eliza lấy 2 điểm thành công. Kiến tạo thứ 10. Kiến tạo thứ 10 của Thảo My. 12 điểm, 10 kiến tạo. Ngon luôn. 91-74. Có một quả ném phạt.
will get a couple of free throws here. The Tigers will shoot free throws number 14 and 15 in this game. The Zags got to the line 16 times to this point of the ball game. Ồ, như vậy là Mi hoàn thành KPI rồi, ra nghỉ rồi. Nhưng lại vị trí cho Kayleigh Truong. Hoàn thành KPI, rút ra luôn. Đúng là cô Lisa, chứ không phải Steve Kerr. Pacific Women's Basketball team will return home to face off against San Diego on Thursday, February 29th at 6 p.m. Hai phạt chính xác. The first 250 fans in attendance will receive a pink T-shirt commemorating breast cancer awareness. 91-76. Khoảng cách lại là 15. Mình đã bảo là trên sân vẫn còn Eliza rất tín nên là cứ chuyền bóng cho Eliza là khả năng có điểm cao ở trong pin. Dễ. Hai bên. Kalistock. Tiếng rơi bóng của Kalistock còn 40 giây thôi. Đội bạn ngã ngửa rồi. Lee Smith. Lỗi tấn công. Offensive foul. It was close. He was just outside that semicircle in the paint, waiting for Smith to drive to the rack as she often does. So the offensive foul on Liz Smith. Hai bên. Pacific second personal foul. 15-point advantage for Gonzaga. Đoán dễ mà, nhìn trên sân cái là biết ai truyền cho ai ngay. Hai bên. Kayleigh Truong. STD Burton 13 giây. Có lẽ đây cũng là lượt tấn công cuối cùng của trận đấu này. Đội bạn thủ vẫn nhiệt thế. Thôi tôi cho đội bạn ghi thêm 2 điểm nữa đi. Đúng rồi, 2 điểm được ghi dành cho Pacific. 91-78. 169 và khép lại trận đấu này. Chiến thắng cho Gonzaga. Mặc dù hai hiệp đầu khá căng nhưng mà từ nửa sau thì mọi thứ nó quá đơn giản với Gonzaga rồi. Khoảng cách luôn duy trì từ mức 15 cộng trở lên. Khoảng cách 13 điểm. Thêm một thắng lợi nữa dành cho Gonzaga ở WCC. Trong ngày hôm nay thì Ejim có 28 điểm, 9 rebound. Eliza Hollingsworth 12 điểm cũng 9 rebound. Maxwell 10 điểm. Thảo My có 12 điểm, 10 kiến tạo, một double-double. Và Thảo Vi cũng có cho mình 15 điểm cùng với 4 đường kiến tạo thành công. Vậy chúng ta cũng đã khép lại buổi tường thuật trực tiếp trận đấu giữa Gonzaga và Pacific ở đây. Lát nữa vào lúc 8 giờ sẽ có All Star Game Day 2, ngày thứ hai của All Star Game.